cho con máy có thể nhận biết được cái hạt giống mình to nhỏ như thế nào để rải cho đúng đó. Chúng ta sẽ tiến hành là calip, gọi là điều chỉnh hạt đó. Bây giờ anh sẽ rải lúa gì? OM18. OM18 anh nhập vô đây chữ OM18 để sau này mình có rải OM18 lại mình sử dụng luôn. Kinh nghiệm thì Xuyên đã rải nay là mùa thứ 4 rồi. Thì khi mà mình rải vậy hạt giống nó rơi xuống rất là nhẹ và luôn ở phương nằm ngang. Rồi khi mà rơi xuống thì cái rễ nó sẽ bắt đất nó dễ dàng hơn và ít bị trường hợp mà bị nhảy giống khi mà mình lỡ gặp như trời mưa. Đó. Rồi cây lúa mình nó phát triển là nó nhanh hơn, rồi sau này nó nở bụi tốt hơn.